Mến chào quý cô dì chú bác anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo kiểu nhún ngực tay cánh tiên như trên Thúy yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì chú bác anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp ạ. Và một lần nữa mến chào cô dì chú bác anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo như trên theo yêu cầu ạ. Giờ mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình làm nha. Và áo này chúng ta cắt thân trước ạ. Vải chúng ta gập đôi lại như thế này nha. Và đây là biên vải ạ. Và trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng để lấy tâm điểm. Và biên vải bạn vào cho mình là 2 phân nha, để lấy đường đính nút ạ. Và tiếp đó chúng ta vào cổ cơ bản là 5,5 phân. Chúng ta tính rộng vai bằng vai chia đôi, vai 36 bằng 18 phân. Và chúng ta xiên vai 4 phân. Tiếp đó chúng ta tính hạ nách bằng vòng ngực chia tư, vòng ngực 84 chia tư 21. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đầu ngực 25, hạ eo 38 và dài áo 58. Cộng lai 3 phân là 61 ạ. Và chúng ta vẽ lai ạ. Và đây là hạ eo, hạ đầu ngực, hạ nách. Và đây là vai ạ. Các bạn lưu ý khi chúng ta tính thân áo là chúng ta tính bằng đường vào 2 phân này nhé. Và áo này chúng ta cắt trên vải co giãn nhẹ ạ. Tiếp đó chúng ta tính dàn ngực bằng vòng ngực chia tư cộng 1,5 phân khử động, vòng ngực 84 chia tư bằng 21 cộng 1,5 phân là 22,5 ạ. Và chúng ta tính dàn eo bằng vòng eo chia tư cộng 3 phân ly và 1 phân khử động, vòng eo 70 chia tư 17,5 và cộng 4 phân là 21,5 ở đây ạ. Và chúng ta tính thùng áo. Các bạn lưu ý khi các bạn đo dài áo đến đâu thì chúng ta tính điểm đó là lấy thùng áo nha. Áo này nó cũng hơi dài cho nên chúng ta tính vòng mông chia tư cộng 2,5 phân khử động, vòng mông 86 chia tư được 21,5 và cộng 2,5 phân khử động là 24 ở đây ạ. Và chúng ta vẽ sườn nha. Vẽ sườn bạn lưu ý sườn bạn vẽ thẳng chạch một chút xíu trên đầu sườn để không bị nhọn sườn ạ. Và lai bạn sẽ vạt lên là 2 phân giúp mình ạ. Bạn sẽ vạt lên 2/3 của lai nha. Và đây là vai, thì từ vai bạn vào cho mình là 2 phân để lấy độ sâu của vòng nách ạ. Và từ điểm độ sâu vòng nách này bạn chia ra làm 3 giúp mình nha. Và từ điểm vai bạn vẽ cong nhẹ xuống ngay điểm 1/3 này giúp mình ạ. Và điểm 1/3 này thì có bạn ở trên kênh của mình cũng không nắm bắt được là cái cách lấy độ sâu của hốc nách, thì bây giờ mình chia độ sâu của hốc nách nè. Từ điểm 1/3 với lại điểm sườn bạn để thước xiên như thế này, bạn nối lại. Và sau đó từ điểm này chia 2 điểm này ra để điểm giữa và bạn nối ngay chỗ này. Và 2 điểm này và điểm trong hốc nách này thì bạn chia ra làm đôi đây ạ. Và tiếp đó từ điểm này bạn vẽ lấy độ cong
lấy độ cong của hốc nách nè. Và tiếp đó chúng ta vào bên là 9,5 phân ạ. Và áo này là cổ tim hơi rộng cho nên chúng ta vào cổ bằng vòng cổ chia 5 cộng 2,5 phân. Vòng cổ 35 chia 5 được 7 phân cộng 2,5 phân là vào cổ 9,5 phân ạ. Và các bạn xuống cổ thì phụ thuộc vào các bạn thích xuống sâu hay xuống cạn nha. Bạn để thước như thế này hoặc là bạn đo từ trong chân cổ của khách đi xuống với hạ độ sâu của cổ là bao nhiêu thì lúc đó bạn lấy điểm bấy nhiêu nha. Áo này mình xuống cổ là 18 phân. Đây ạ. Và sau đó hai điểm này, điểm xuống cổ và điểm vào cổ bạn nối lại với mình như thế này ạ. Và bạn vẽ cổ nha. Bạn vẽ cong nhẹ lại ạ. Đây ạ. Và tiếp đó tà này ở dưới line là chúng ta lấy tà xẻ V, thì từ điểm mà line nè, từ điểm line chính nè, bạn lên cho mình là 5 phân nha. Và từ đường vào 2 phân này là bạn vào cho mình độ hở là 3,5 phân. Sau đó hai cái điểm bạn để thước bạn nối lại như thế này ạ. Bạn nối thẳng lên trên này luôn nha. Đây ạ. Dạ. Bạn may á, bạn uốn cong nhẹ lại chút xíu. Đây ạ. Và áo này có độ nhún ở trước ngực thì bây giờ chúng ta mở bên sườn để một độ nữa chúng ta mở ngực ạ. Đây là từ điểm đầu ngực nè. Thì bây giờ bạn chia ra đều ra cho mình là mỗi 1 phân, mở ra 2 phân ạ. Thì từ đây bạn vẽ thẳng vô cho mình ở đây ạ. Về từ điểm này bạn vẽ xuống đây. Tạm thời chúng ta cắt như thế này nha. Cắt xong một độ chúng ta sẽ mở nhún ngực ạ. Và đây ạ, thân trước chúng ta vừa xong. Bây giờ tiếp tục chúng ta cắt thân sau ạ. Cô dì chú bác anh chị em và các bạn tiếp tục cùng mình cắt thân sau cho áo nha. Và vải thân sau chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sóng vải nha. Chúng ta tiếp tục rập thân trước lên thân sau. Thân trước đường vào 2 phân thật thẳng trùng với lại sóng vải của thân sau ạ. Và đây là vai thân trước. Chúng ta chồm vai lên 2 phân để lấy vai thân sau. Chúng ta vào cổ thân sau bằng vào cổ thân trước cộng thêm nửa phân là 10 phân. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vai cho thân sau bằng vai chia đôi cộng nửa phân là 18,5 ạ. Và đoạn này là đoạn mở pen. Thì bây giờ bạn chia đều hai cái đầu pen này lại để giảm được cái đường sườn cho mình nha. Tại sao chia đều hai đầu pen này là bởi vì chúng ta lấy đỉnh điểm của eo cho nó chuẩn ạ. Và bây giờ đoạn này chúng ta giảm xuống cho mình là 1 phân. Nách nè, hạ nách nè, giảm xuống 1 phân. Đây là eo. Và lai bạn cũng lấy lên cho mình là 1 phân. Và đây lai thân trước thì bạn lấy lên thêm cho mình là 1 phân ở trong phần lai này nha, phần lai trong ạ. Và đây. Sau đó muốn cắt nhanh thì chúng ta sang lại đường, sang lại dàn áo nha. Rồi chúng ta lấy thân trước ra ạ. Và đây là eo ạ. Và đây là sườn áo của thân trước. Thì bạn giảm vào cho mình là 1 phân nha, để lấy sườn áo của thân sau ạ.
Và từ sườn của thân sau bạn lấy vào cho mình là 5 phân để lấy độ sâu của nách thân sau ạ. Và điểm vai bạn vẽ thẳng xuống như thế này. Và điểm này bạn chia ra lấy 1/3 để chúng ta lấy cong nách của thân sau. Lấy cong nách của thân sau thì bạn lấy chia lên như thế này để lấy hốc nách của thân sau. Thì từ điểm 1/3 này là bạn cong xuống để lấy hốc nách thân sau, giữ nguyên phần trên của thân sau, giữ nguyên như thế này. Tiếp đó đây là đường hạ nách của thân sau thì bạn xuống cho mình là 2 phân để lấy đầu bên cho thân sau. Điểm này ạ. Và chúng ta vào bên thân sau là 10,5 phân. Thân trước vào 9,5 phân thì phân thân sau vào 10,5 phân ạ. Chúng ta chia đều bên ra. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ cho thân sau. Cổ trước mà rộng thì cổ sau bạn xuống cạn lại nha, để cho nó cân đối thân áo ạ. Chúng ta xuống cổ thân sau là 3 phân. Và chúng ta vẽ cổ lên như thế này ạ. Bạn vẽ cong cổ lên, cách đoạn này ra là 1 phân nha. Và chúng ta vừa xong ạ. Chúng ta cắt thân sau nha. Điểm này là thân sau phải gặp đôi ạ. Giờ chúng ta vừa xong thân sau, giờ chúng ta cắt tay, sau đó chúng ta sẽ rã độ nhún sau ạ. Mời các cô dì chú bác anh chị em và các bạn tiếp tục cắt tay cùng mình ạ. Và tay bạn phải gặp đôi lại như thế này nhé. Cắt tay thì bạn đo vòng nách của thân trước và thân sau. Đây là vòng nách thân trước là 21. Chúng ta tiếp tục đo vòng nách của thân sau. Tổng cộng vòng nách này là 43. Vòng nách trong thân áo là 43. Bạn chia đôi là 21,5. Và bây giờ chúng ta vẽ một cái tim. Bạn vẽ một cái tim, bạn canh phần trên, đây là trên vai nó cao hơn, và phần ở dưới này nha, đây là phần dưới nách, thành cho nên nó thấp hơn. Bây giờ 21,5 thì bạn chia đôi ra, thước như thế này giúp mình ạ. Được 10,75. Đây 10,75 thì bạn đo thước như thế này. Bạn lấy hai điểm này lại nha. Đó. Và sau đó bạn lấy độ bung của tay này ra cho mình là khoảng 5 phân. Lấy độ bung ra cho mình là 5 phân. Thì tiếp đó bạn vẽ nha. Nếu mà bạn có thước cong thì bạn vẽ, còn nếu bạn không có thước cong thì bạn vẽ giống như mình. Là ngày xưa mình hay học mình vẽ như thế này ạ. Nếu bạn có thước cong thì bạn vẽ xuống, còn nếu không có thước cong thì bạn cứ vẽ giống như mình như thế này. Đó, bạn vẽ ở trên này cao hơn, to hơn, ở dưới này lài lại chút xíu, bởi vì cái đoạn này là đoạn ở dưới nách ạ. Cho nên áo này, tay áo này chúng ta không có rẽ sống tay nha. Và tiếp đó bạn lấy dài tay là bao nhiêu? Dài tay này mình lấy là 14 nha. Thì bắt đầu 14 bạn gạch ra khoảng 3 phân, khoảng 3 dấu 14 ở đây thì bạn xoay đều lại. Sau đó bạn xoay đều lại là 13 nè. Rồi 12 nè. Bạn giảm lần lại. Đây, bạn giảm lần lại. Ở dưới này, ở dưới là bạn lấy khoảng 7 phân thôi. Thì bắt đầu bạn vẽ nè. Bạn vẽ cái độ tròn, trên này nó cao một chút, ở dưới này thấp một chút. Ở đây là ở dưới cái nách nè nha. Rồi bây giờ chúng ta cắt nha. Đây là trên vai. Và đây là ở dưới nách. Thì cái tay khi bạn may vô
thì cái tay lên, mặc dù là tay hồi nãy chúng ta cắt tay này ở trên có phần nhún nhẹ nha, nhưng mà chúng ta không có cộng độ nhún nhẹ là bởi vì độ tròn cong nè, độ tròn cong của này là nó đủ cho mình để nhún ạ. Đây, hồi nãy tay 43 thì bây giờ đây là ra tay là 48 nè. Đây ạ. Có nghĩa là 43 ra tay là 48, 5 phân nữa là cái phần để nhún vai trên nè. Có nghĩa là trên vai có cái phần nhún nhẹ là tay. Khi bạn may vào, đây ạ, tay là nó như thế này, nó nhún nhẹ ở trên vai, nhún nhẹ rồi ạ. Bây giờ tiếp tục chúng ta rã độ nhún của phần ngực ạ. Và đây ạ, mình mới vừa cắt cái nẹp cổ. Trước khi bạn rã độ nhún của phần ngực thì bạn cắt cái nẹp cổ trước nha. Nẹp cổ và nẹp tà đi thẳng lên như thế này. Đây, để cho nó chuẩn, tại vì khi mình rã xong rồi mình nhún là mình cắt lại cái phần chính xác, nó không có còn chuẩn như ban đầu nữa ạ. Rồi sau đó đây là cái nẹp cổ thân sau, thì khi đó đây là nẹp thân sau và nẹp thân trước, bạn cắt là bạn ráp lại. Bây giờ chúng ta rã ạ. Và đây là điểm đầu ngực nè, chúng ta rã thẳng ra như thế này ạ. Đây là mở cái pen, đây là cái pen sườn. Pen sườn này mình khép lại rồi là mình không sử dụng nữa nha, tại vì mình mở ra là chủ yếu để mình có độ nhún của phần ngực ạ. Sau đó bạn nối lại như thế này cho mình. Đây, mình nối pen sườn lại là nó có độ hở chỗ này ra, nhưng mà bạn đừng có nối nhiều quá, bạn nối là một đoạn thôi, tại vì nếu bạn còn độ hở nhiều thì bạn nối nhiều, và bạn còn độ hở ít thì bạn nối ít nha. Đây ạ. Và chúng ta nối lại một chút xíu, chúng ta điều chỉnh lại cái sườn. Rồi chúng ta điều chỉnh lại bên sườn xong thì bên này là có độ hở nè. Bây giờ bạn muốn độ hở ra bao nhiêu thì bạn để ra bấy nhiêu. Bạn dán thêm một miếng giấy lên nữa cái đoạn hở này. Và bây giờ mình dán nha. Mình mới vừa dán lại, mình dán giấy màu cho các bạn xem cho nó dễ nha. Và bắt đầu đoạn này thì bạn mở ra cho mình là 10 phân. Đây ạ, đoạn nhún từ hai điểm này bạn mở ra 10 phân. Sau đó hai đoạn này thì bạn vẽ cong nhẹ lại. Đây, bạn vẽ cong nhẹ lại. Đoạn cong này khi mình nhún lại thì nó sẽ thẳng nha, cho nên bạn đừng lo ạ. Thế này. Đây là chúng ta cắt như thế này. Thì đây là cái phần nhún của áo, của ngực áo trước. Một là nhún, hai là xếp ly hoặc là bạn nhún thì phụ thuộc vào sở thích của bạn. Thì nó có cái độ rộng ra như thế này rồi á, bạn rập lên thì bạn nhún, bắt đầu bạn nhún từ hai cái đoạn này, không nhất thiết là phải nhún từ cái đoạn này không, nhưng mà bạn nhún từ cái phần trên này nữa nè. Và từ đoạn nhún này, từ đây là đường đinh nè, thì bạn vẽ xuống cho mình như thế này nha. Đây. Có nghĩa là trong mẫu thì đoạn nhún từ ở dưới đầu ngực cho tới lên cổ một chút xíu, thì cho mình nhún là tới đây đi, đúng không ạ? Thì bây giờ các bạn, áo này phải có kỹ thuật may một chút nha. Đây, mình rọc ra như thế này nha. Tạm thời mình rọc ra như thế này nha. Đây ạ. Đây là cái phần nhún. Mình cho đây là phần nhún nè. Thì cái đoạn phần của đinh nè. Đây. Mình ví dụ đây là độ nhún nha. Đây. Thì phần của đinh này là bạn dán lại. Phần của đinh này. Trong rập là cái đinh chỗ này là thẳng, mà phần nhún thì nó nằm bên trong, đúng không ạ? Thì khi bạn nhún xong, bạn rã cái đoạn này ra. Đó, bạn giữ lại cái miếng này nha. Bạn giữ lại cái miếng đây. Và cái đoạn này thì bắt đầu cái đoạn này nè, bạn dán lại cho mình nha.
Bạn cắt ra đoạn này, sau đó bạn dán lại cái đinh này lại cho mình để cho nó nguyên thủy chiều dài nha. Đây là bạn cắt ra như thế này, bạn ráp lại là như thế này, khi ráp lại là nó vừa với lại cái đinh áo như thế này. Đó. Có nghĩa là chỗ này là bạn phải ráp rời ra, còn toàn bộ tóc ở dưới là bạn ráp liền. Sau đó bạn ráp, cái nghĩa bạn chừa hai đường may, bạn gập lên đường may gì nè, bạn nhúng lại xong á, bạn gập lên, bạn gập trái lại, bạn gập trái đây nè. Đó nè, bạn gập trái nè, bạn thấy không ạ? Để mình quay lại như thế này nha. Có nghĩa là bạn nhúng lại xong này nha, sau đó cái đoạn này bạn gập trái lại như thế này nè. Đó, bạn may xuống cái điểm dưới này, bạn khóa lại một chút xíu, mút ở dưới này giống như chiếc cái đầu ben ly nhỏ gì đó, bạn may xuống như thế này. Thì ở đoạn này thì cái ly nó nhúng, nhưng mà ở có một cái đinh là nó thẳng. Đây là cái cách may nha. Đó, đây là cái đinh thẳng, mà ở ngoài ly là nó độ nhúng. Đây mình ví dụ cho các bạn cái cách rập trên vải để cắt. Ví dụ đây là vải nha, bạn thông cảm là mình không có vải ở đây, tại vì ở đây là chỗ làm của mình. Bây giờ bạn đè lên như thế này. Bây giờ đây là cái cách mình hướng dẫn cho cách cắt trên vải nè. Đây, bạn cắt cái rập nguyên thủy như thế này nha. Sau đó bạn vẽ. Bạn dựa cái này lên, bạn thấy không ạ? Dựa cái miếng này lên thì bạn vẽ ra đây. Rồi, cái này là xong, đúng không ạ? Bạn sang lược lại eo nè. Rồi đây là tim. Sau đó bạn mới dỡ cái miếng này lên. Đó, bạn mới dỡ cái miếng này lên nè. Bạn kiếm gì bạn đè lại. Bạn dỡ miếng này lên thì ở đây là bạn chừa đường may, đúng không ạ? Thì bây giờ bạn ngã cái miếng này ra. Đây, bạn ngã hai cái miếng này ra một chút. Đây, hai cái miếng này thì bạn chừa đường may lên như thế này. Và sau đó đây cũng vậy, bạn chừa đường may ra. Và đây, về điểm này bạn vẽ thẳng xuống. Đây rồi bắt đầu chúng ta lấy, có nghĩa là khi bạn nhớ là ngã cái này ra một chút nha, tại vì vải á, cho nên khi mình ráp lại là nó vào lại là như cũ, không sao đâu. Bạn cứ ngã ra một chút. Rồi cái này xong nha. Bây giờ chúng ta lấy ra nè. Bây giờ là bạn cắt nè. Bạn vẽ như thế này thì bạn cắt nè, bạn chừa đường may nè. Đây. Đây thì đoạn này bạn cũng chừa đường may ra. Line là mình đã chừa rồi á nha, thành cho nên là mình không có chừa nữa Đây là line nè. Thì khi cái đoạn nhúng nè, thì bây giờ cái đoạn này nó như thế này, đúng không ạ? Đó, khi bạn vẽ cái này thì bạn kéo cái này lên, mà bạn vẽ cái đoạn này thì bạn kéo cái này lên. Đó, để bạn chừa ra, bạn chừa một ít thôi, đủ để mình ráp lại thôi. Thì cái đoạn này bạn chừa một ít thôi. Đó, đây. Sau đó thì bạn nhúng lại.
bạn nhúng lại nè. Đây, bạn thấy không ạ? Khi bạn nhúng lại, bạn may một đường dằn. Bạn nhúng lại chỗ nào? Đây. Bạn nhúng cái này xong rồi đúng không? Thì đoạn này bây giờ bạn gập lên như thế này nè. Bạn gập vô và bạn may. Đây, bạn may một cái mí nhỏ này cho mình. May vô này nè. Một cái mí nhỏ đường may nè. Bạn chừa thì bạn may cái đoạn này. Bạn may vô dép xuống dưới này. Ở dưới này thì bạn, có nghĩa là đoạn này bạn chiết giống như cái đầu ben vậy, thiệt là nhuyễn. Sau đó trên này bạn đi chặt lại, nhưng mà đoạn này bạn nhớ là phải đạp dằn thật là nhiều đường chỉ nha. Tại vì chỗ này là mình chừa đường may rất là ít để cho nó không bị cộm, cho nên là bạn chừa dằn qua dằn lại rất là nhiều đường chỉ. Thì bạn dằn xong thì sau đó bạn lọt ra là nó như thế này. Dằn xong thì bạn lọt ra là nó thành như thế này ạ. Đây là mình ví dụ cho các bạn cái cách cắt nha. Tại vì mình biết nếu mà mình không chia sẻ đoạn này thì chắc có lẽ các bạn sẽ không cách nào hiểu được cái cách cắt làm sao để nối được cái đoạn này lại đâu. Thành cho nên là mình sẵn mình chia sẻ luôn. Mặc dù là video hơi dài một chút thì các bạn thông cảm để mình chia sẻ cái đoạn nhúng nha. Đó. Mình lúc nào cũng muốn là khi mình làm là mình chia sẻ. Mình cũng muốn khi các bạn xem video của mình là đều làm thành công. Còn đây là cái pen mình chưa có sang lại nha. Mình chỉ ví dụ cho bạn cái đoạn này. Sau đó thì đây là cái miếng nẹp nữa. Rồi bạn may nẹp lên trên cổ. Hồi nãy mình chưa có chừa đường may á. Đó. Rồi đây bạn cắt miếng nẹp, bạn may rồi nẹp lên. Nẹp sau đó bạn lộn vô thì nó cũng thành xong. Bạn lộn vô như thế này. Tiếp đó bạn dằn một đường chỉ một phân. Bạn dằn một đường chỉ một phân từ ở dưới lai đi thẳng lên trên này luôn và lên trên cổ luôn. Đó, cho nó đẹp. Khi bạn lộn lại xong bạn dằn lại, rồi sau đó bạn gài nút, bạn đính nút lại. Đó. Đây là cái cách mà mình chia sẻ cho các bạn. Và rồi đây mình mới vừa hoàn thành xong mẫu như trên. Hy vọng cô dì chú bác anh chị em và các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ cô dì chú bác anh chị em và các bạn chia sẻ kênh giúp mình ạ. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Và chúc cô dì chú bác anh chị em và các bạn luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.